Đây nhá, tối ngày 24 tháng 11 em bắt cho anh ba con chim chỉ bảy màu nhá, hai trống và một con mái này. Đấy, bắt quay video đào hàng đây cho anh đấy. Để sáng mai gửi xe chạy Hải Dương, thành phố Hải Dương sớm cho anh nhá. Cảm ơn anh đã ủng hộ nhá. Đấy, chim thì có như video luôn, quay đẹp như video luôn. Nhận hàng kiểm tra thanh toán nhanh nhá. Đuôi con nào cũng đẹp, ok dài này. Em sẽ gửi xe và gửi cắp xe cho anh, sáng mai sẽ gửi cắp xe cho anh nhá. Ok anh em mà cần chim chơi cảnh Avi thả sân vườn hoặc là biếu tặng thì cứ inbox liên hệ cho mình nhé.